Hắn ta không những đại khai sát giới mà còn có ý định thích sát một đại nhân vật không ai dám giết. Các hạ còn muốn bênh vực cho hắn nữa hay không? Người đang nói chính là lâu chủ Kim Phong Tế Vũ Lâu, Tô Mộng Trầm. Vừa nói Tô Mộng Trầm vừa đưa tay lên che miệng như muốn cản lại những chàng ho khan liên tục khiến y khổ sở. Quả không thẹn là nhân vật đứng đầu đệ nhị bang phái, dù thân đang mang trọng bệnh nhưng cử chỉ lời nói của Tô Mộng Trầm vẫn tỏa ra uy lực khiến cho người ta phải khiếp sợ. Lam Nguyên Sơn định giết ai vậy cả? Tô lâu chủ, trong chuyện này chắc chắn là cô Hần Khúc Di rồi. Tạm thời xin ngài mở lưới để Thiết Mộ áp giải hắn về phủ để điều tra cho rõ. Thiết Mộ bảo đảm sẽ xử lý công bằng. Lúc này bên trên bờ cách con thuyền mà đám người đang đánh nhau không xa có một bóng người đang âm thầm theo dõi. Lời nói của Thiết Thủ vừa dứt thì từ trên cao bỗng có một tiếng nói vọng xuống. Công bằng ư? Ta chỉ sợ có người mượn cớ điều tra để thừa cơ thả hung thủ ra. Ồ, kẻ đến không phát ra một tiếng động nào, hắn ta là đại cao thủ. Huống gì Thiết Nhị gia đây vẫn chưa chính thức được phục chức, ngươi đâu có cớ có quyền để bắt hung thủ đi tra án. Thiết Nhị gia nói thẳng ra đi, rốt cuộc là ngươi có ý định gì? Thiết Thủ ngước mặt nhìn lên, phát giác một người lạnh lùng như băng giá, ngoài ra còn phảng phất một sự cô tịch đến rợn người ẩn tàng bên trong. Thiết Thủ lúc này cứng họng không biết nói gì, vì nhất thời đã sơ ý quên mất thân phận của mình. Lúc này anh ta cũng chỉ là hạng thảo dân mà thôi. Người vừa lớn tiếng dọa nạt dạy dỗ Thiết Thủ chính là Đường Bất Á. Nhìn kỹ kẻ đến, Thiết Thủ lúc này giật mình vì ánh mắt mà người này phát ra hết sức ngụy dị vô hồn. Anh ta cảm thấy trong lòng có chút kinh ngạc pha với bất ngờ. Để tại hạ trả lời dùng cho Thiết Nhị gia luôn đi cho nóng nha. Ngài là kẻ bao che, theo ta không chừng vụ thích sát này lại là kế hoạch của Thiết Nhị gia thì sao? Không ngờ Đường Bất Á lúc trước lấy cây cậy miệng cũng không sủa một lời, nay lại là người ăn nói sắc bén như dao cạo. Hắn còn biết lợi dụng sự sơ hở của câu chữ để phản kích, vu oan giá họa cho Thiết Thủ. Không đúng, Thiết Mộ ta đây cả đời quang minh lỗi lạc, chưa từng làm chuyện gì trái với lương tâm đạo nghĩa, vừa nãy cũng chỉ là nhất thời lỡ lời, các hạ chớ nên vu oan cho người khác. Bị Đường Bất Á chụp mũ tới tấp, Thiết Thủ vội vàng chữa cháy. Hừ, tên họ Thiết này cũng là bậc hảo hán kiêu hùng, nhưng đáng tiếc là còn non và xanh lắm. Tô Mộng Trầm không nói năng gì nãy giờ nhưng ngầm trong lòng thì không gì là không biết. Dù sao thì mọi người cũng đã ở đây rồi, sao chúng ta không cùng dắt nhau đến nha môn để phân rõ trắng đen? Nghe thì cũng ra rẻ hợp lý đấy, nhưng tiếc cho ngươi là ta đây không dễ mắc bẫy đâu. Bẫy con gì ở đâu mà mắc? Có ai ở đây mà không biết sư phụ của các hạ là Gia Cát tiên sinh? Ông ta có ảnh hưởng rất lớn ở hình bộ, nếu bọn ta đi theo các hạ thì chẳng phải là đã tự chui đầu mình vào giọ hay sao? Nhưng tệ hại nhất là vụ thích sát này có thể không phải do các chủ mưu mà là người có quyền lực hơn đứng ra chỉ đạo. Cầm mồm ngay, ngươi không được vu cáo gia sư của ta. Thiết Thủ nghe Đường Bất Á mồm mép leo lẻo đổ vấy đổ vạ thì tức giận vô cùng, trong lòng cũng cảm thấy bất an bởi chuyện này ngày càng phức tạp. Bên trên bờ người lấp ló nãy giờ mới dần hiện thân, thì ra đó là Tam Đầu Đà có tên Bác Phụ. Bác Phụ thân mình kỳ dị nhìn như quỷ sa tăng với hai cái sừng trên đầu, tay của y lúc này có cầm theo một cây sáo nhỏ. Càng to tiếng thì càng cho thấy sự lo sợ ẩn nấp sâu trong lòng các hạ, vì vậy ta đây quyết định là sẽ điều tra theo cách của ta. Tô lâu chủ ông nghỉ ngơi đi. Vừa nói Đường Bất Á vừa dùng khinh công trác tuyệt của mình bước đi trên không tiến xuống sàn thuyền. Biết kẻ tới không hề đơn giản, Thiết Thủ lập tức vận kình xúc thế sẵn sàng ứng phó. Khi Đường Bất Á chân sắp chạm đến sàn thuyền thì Bác Phụ đột nhiên cầm còi lên thổi. Tiếng còi lan đến tai của Lam Nguyên Sơn như đánh động anh ta, tiếng gầm gừ lại bắt đầu vang lên, nhưng bất ngờ nhất lại chính là hành động tấn công vào lưng của Thiết Thủ. Một chưởng này vừa nặng vừa bất ngờ khiến Thiết Thủ không kịp trở tay thay quần áo. Sự phòng bị đối với Lam Nguyên Sơn là không có, vì việc bị anh ta tấn công như này thật sự là quá lạ kỳ. Cú đánh quá mạnh khiến cho đầu óc của Thiết Thủ choáng váng hỗn loạn. Đường Bất Á cũng không để lỡ thời cơ, một chỉ như tên đã nhắm thẳng Thiết Thủ sử ra. Thiết Thủ không còn cách nào khác, trong lúc té ngã cố vận toàn lực tung một đòn xích bích đồng tường kháng lại thê linh chỉ của Đường Bất Á. Một chiêu tấn công Thiết Thủ xong, Lam Nguyên Sơn liền có hành động kỳ lạ. Anh ta không tấn công tiếp mà nhảy lui ra sau, lặn xuống dưới lòng sông. Thiết Thủ sau pha xử lý nhanh mạnh như sấm đã tạm thời thoát được hiểm cảnh. Võ công của tên này kỳ lạ thật đó, không phải là loại võ công tầm thường. Ta cảm thấy trong đó bao hàm cảm giác tù tịch cô khổ làm cho tim của người ta phải đau nhói. Nếu ta không nhầm thì vết thương trên người của Lam Nguyên Sơn là do người này gây ra chứ không ai khác. Còn thái độ của tên Tô Mộng Trầm kia nữa, thái độ cổ quái này là sao? Tô lâu chủ sao nãy giờ vẫn bàng quang như vậy, là ông đang đồng tình hay sợ đắc tội với Gia Cát tiên sinh? Cậy đông hiếp yếu thì đâu phải là hảo hán, tên sát thủ đó đã bỏ đi rồi, muốn hạ Thiết Thủ thì đâu cần phải cả hai người ra tay. Bất Á huynh nếu không muốn thể hiện bản lĩnh thì Tô mỗ sẽ tiếp chiêu. Là Bất Á ư? Chẳng có lẽ đây là tên Đường Bất Á mà đại sư ca đã nhắc đến?
Kim Phong Tế Vũ Lâu lại đi bắt tay với đám ma giáo Đường Môn này ư? Kim Phong Tế Vũ Lâu không chính không tà, vì vậy chuyện liên minh với Đường Môn ở một góc độ nào đó thì cũng không có gì là lạ, nhưng việc họ bắt tay với ngoại bang thì lại ảnh hưởng rất lớn đến giang hồ Trung Nguyên. Xem ra Tô lâu chủ là muốn đánh giá khả năng của tại hạ, đã vậy thì tại hạ cũng không có khách sáo tự chén con hàng này một mình cho ngọn miếng vậy. Kẻ muốn nhắm vào ta là tên Đường Bất Á này, vì sự trong sạch của thế túc trận này không đấu thì không được. Thiết thủ không hề vội vã nôn nóng vào trận ngay, vì anh ta cần thời gian vận sát trị thần công để trị thương hồi tức sau đòn tập kích của Lam Nguyên Sơn. Các hạ quả là Đường Bất Á của Đường Môn sao? Quả là oan gia ngõ hẹp, thật trùng hợp số phận lại xô chúng ta lại gần nhau. Trùng hợp hay là cái bẫy thì chắc là trong lòng của các hạ hiểu rõ nhất, chẳng cần phải giấu làm gì, nhà ngươi đúng là đã bị rơi vào bẫy, có điều cái bẫy này chính là do ngươi tự bày ra nhưng cũng lại tự mắc chân vào. Các hạ nói vậy là có ý gì? Ta nói như vậy có nghĩa là ngươi đã tự gây ra đại họa, không những tự hại mình mà còn hại lây các huynh đệ của ngươi. Đường Bất Á vừa dùng lời lẽ gây hoang mang vừa vung tay tung ra cô hàn trong thế linh chỉ, nhà ngươi định lung lạc ta à, ngây thơ quá đấy. Thiết thủ chỉ thoáng bị phân tâm lập tức tỉnh táo tung thiết hoạch ngân câu mật khít ra phòng thủ. Đường Bất Á lúc này lại đột ngột câm như hến, thân hình như gió đông mềm dẻo di chuyển, một chiêu thương thu trong thê linh chỉ ngắm thẳng giữa lưng của thiết thủ, nhưng may mà thiết thủ khéo léo tránh được. Eo ơi, thân pháp của hắn cực nhanh. Chỉ pháp của Đường Bất Á là tấn công áp sát nên thiết thủ liền nhảy lên cao để thoát khỏi sự truy kích. Người này có chỉ pháp hiểm ác lại thêm khinh công chắc tuyệt vô cùng, ta phải lấy lại thế chủ động mới được. Nghĩ rồi từ trên không thiết thủ liền tung ra thập lý kinh lôi giáng xuống. Nhưng Đường Bất Á thấy nguy không loạn, một tay lập tức chống xuống sàn thuyền, vừa xoay người tránh né vừa lấy điểm tựa đẩy thân mình bắn ra xa tránh được hiểm quyền của thiết thủ. Tay vừa chạm vào sàn thuyền thì đã có một hạo kình phá sàn tấn công Đường Bắc Á. Đây chính là kình lực của Ngọa Hồ Tàng Long, thì ra thập lý kinh lôi mà thiết thủ đánh ra chỉ là hư chiêu sau mới là dùng để sát địch. Toàn thân của Đường Bất Á như quả bong bóng bay lững thững trên không. Chiêu Ngọa Hồ Tàng Long của thiết thủ tuy mạnh nhưng đánh vào quả bong bóng này xem ra thu hoạch không nhiều, thì ra Đường Bất Á đã dùng tuyệt kỹ tuyệt tình quyết vân tàn thủy lưu khứ tịch nhiên thiên địa không để hóa giải quyền này. Quả không thẹn là mãnh tướng tâm phúc của Đường Thập Ngũ. Thấy đối thủ sau chiêu vừa rồi không hề hấn gì, thiết thủ lập tức tung thiết hoạch ngân câu dồn bức ngay lập tức. Đường Bất Á dù đã né rất đẹp, nhưng trước thế tấn công như vũ bão của thiết thủ thì cũng không khỏi hoảng hốt. Vẻ lạnh lùng của bad boy soái ca đã giảm đi phần nào, y lập tức phải dựng một bức tường khí trước mặt để tủ lại. Quyền kình của hắn ta như sấm rền, nội lực hùng hậu bá đạo không kém gì Đường Nhận. Nội lực này làm ta bị rung động muốn khóc, thật là tà môn. Kình khí lạnh ngắt của Đường Bất Á còn mang theo cảm xúc của nhà xác, khiến người tiếp cận khó mà có thể bình tâm, thật là một môn võ công kỳ lạ. Ta từng đã nghe nói nhiều về nội công của Thiết Nhị gia, đây là đứng đầu trong tứ đại danh bổ, nay được Bích Mục Sở Thị Sở nắn, quả là danh bất hư truyền. To be continued.